Xin chào quý vị và các bạn. Hôm nay, đến một cái chương trình đầu tiên của năm mới chúng tôi cũng muốn đưa đến các bạn những cái thông tin về ngành điện, là một ngành có vai trò khá là quan trọng, và những cái thông tin này sẽ rất hữu ích, để các bạn có thể có cái kiến thức nền để phân tích kỹ hơn những cái doanh nghiệp về ngành điện sau này, cũng như là hiểu hơn các báo cáo về ngành điện tiếp theo của chúng tôi. Ờm, Ở đây đầu tiên chúng ta đi đến với lại vai trò của ngành điện. Thì bức ảnh này thể hiện khá rõ vai trò ngành điện là gì. Đây là bức ảnh chụp một thành phố ở Trung Quốc vào giai đoạn khủng hoảng năng lượng cuối năm vừa qua. Thì khi mà các cái sản lượng điện của họ không đủ để cung cấp cho nhà máy, không đủ cung cấp cho các khu dân cư, thì đến buổi tối thì tất cả đều chìm trong bóng tối như thế này. Và tổng cái sản lượng kinh mạch sản xuất của Trung Quốc trong cái giai đoạn này đã bị ảnh hưởng ít nhiều. Vì thế có thể nói ngành điện là một ngành có vai trò mật thiết liên quan đến tăng trưởng kinh tế, liên quan đến quy mô của nền kinh tế cũng như tốc độ của nền kinh tế. Đầu tiên là về mặt tăng trưởng, thì nói đến tăng trưởng về cái khả năng cung ứng điện cũng như khả năng sản xuất điện, thì nó có một cái thuật ngữ là hệ số đàn hồi, tức là cái tương quan giữa tốc độ tăng trưởng về sản lượng điện thương phẩm và tăng trưởng GDP. Ở Việt Nam hiện tại thì cái hệ số đàn hồi tương đối lớn, đâu đấy khoảng 1,3, tức là 1,4%. Thì theo đó thì mỗi phần trăm tăng trưởng GDP thì được tương ứng với lại tổng cái sản lượng điện phải tăng trưởng lên 1,3 hoặc 1,4%. Vì thế nên duy trì được cái quy mô tăng trưởng của tổng sản lượng điện là một việc rất quan trọng. Vì thế chúng ta có thể đi vào cái quy hoạch điện 8. Thì theo quy hoạch điện 8 thì công suất đại của chúng ta phải tăng lên 3,4 lần từ năm 2025 và tầm nhìn đến năm 2045, để theo đó cái sản lượng điện thương phẩm cũng tăng theo từ 400 tỷ kWh đến 1.100 tỷ đến 1.100 tỷ số. Vậy thì với cái quy mô tăng trưởng cao như vậy thì nguồn điện của chúng ta đến từ đâu? Tổng công suất nguồn hiện tại của chúng ta đến từ 3 nguồn chính: thủy điện, nhiệt điện và năng lượng tái tạo. Còn nguồn thứ tư là tua bin khí thì chỉ chiếm khoảng hơn 10%, gần 10%, và điện nhập khẩu được khoảng 3-4%. Quay lại với 3 nguồn chính hiện tại thì điện than, mặc dù là nguồn có công suất chiếm 30% nhưng lại chiếm đến gần 50%, 48,1% về mặt sản lượng, và đây cũng chính là nguồn điện chính của nền kinh tế hiện tại. Tiếp đến là thủy điện và năng lượng tái tạo. Thì như ta thấy là thủy điện thì cái lượng đóng góp vào tổng sản lượng điện cũng tương đương với lại về mặt công suất. Còn năng lượng tái tạo thì có công suất rất lớn, đến 26%, nhưng mà lại chỉ đóng góp giá trị về mặt sản lượng là 11,8%. Đây cũng chính là cái xáo trộn trong cái cơ cấu công suất nguồn của Việt Nam xảy ra từ giai đoạn cuối năm 2020. Cái xáo trộn này nếu mà xét về mặt gọi là ưu điểm thì đây là một xáo trộn cần thiết khi mà cái sản lượng điện của chúng ta tăng lên, và chúng ta cũng chuyển dịch cơ cấu sang những cái nguồn năng lượng sạch hơn, xanh hơn, đi theo cái xu thế tất yếu của thế giới. Điện than hiện tại đang là nguồn chính của chúng ta. Tại sao nói vậy? Bởi vì là điện than chiếm đến 48,1%. Theo cái số liệu mà chúng ta thu thập được thì 9 tháng 2021 thì đây là nguồn phát đến 48,1% tổng cái nguồn phát của Việt Nam. Còn thứ hai, chúng ta đi đến là trữ lượng than. Thì trữ lượng than của những cái nước sử dụng nhiều điện than thì chúng ta có thể thấy là Úc, Trung Quốc, Ấn Độ thì đều là những nước mà có cái lợi thế về trữ lượng than. Nên vì thế họ phụ thuộc vào điện than cũng là gọi là một nguyên nhân dễ hiểu. Nhưng đối với Việt Nam thì chúng ta đâu đây cái trữ lượng than của chúng ta không cao. Bởi vì chúng ta có thể nhìn thấy là điện than bình quân đầu người năm 2020 ở đây thì Việt Nam của chúng ta nằm ở ngưỡng gọi là trung bình thấp so với lại khá nhiều nước trên thế giới, bao gồm Hàn Quốc, bao gồm Malaysia, bao gồm Nhật Bản, Trung Quốc và Nam Phi. Tức là những nước này, hay ngay cả Hoa Kỳ nữa, thì tức là những cái nước này họ đều có cái lượng
điện than bình quân đầu người, tức là lượng điện than mà để sản xuất ra cái lượng gọi là kWh trên người là cao hơn chúng ta rất nhiều. Và vì thế nên là cái việc chúng ta có thể là cân nhắc chuyển đổi cơ cấu điện từ điện than sang những cái nguồn khác ấy, thì bản chất không phải là lý do về môi trường hay này kia, mà lý do là nó không phải là một nguồn sustainable do trữ lượng than của chúng ta không đủ cao và cái mức độ phụ thuộc vào than của chúng ta. Ở đây chúng ta có những cái nguồn điện, cái cơ cấu nguồn khác của những cái quốc gia khác để so sánh. Thì ở đây các bạn có thể thấy là tổng quan các nước ở châu Âu này, hay nhóm OECD, hay nhóm EU, hay nhóm châu Á Thái Bình Dương, thì chúng ta có thể nhìn rõ thấy là đối với châu Á Thái Bình Dương thì cái ngưỡng phụ thuộc vào điện than nó ở ngưỡng tầm khoảng 57,2% cơ. Trong khi Việt Nam vừa rồi là tầm 48,1% thì vẫn còn thấp hơn. Còn trong những cái nhóm này thì chúng ta thấy là cái tốc độ phát triển, cái mức độ phát triển về kinh tế càng lớn thì cái nguồn năng lượng thì càng đa dạng. Ví dụ như là nhóm OECD hay là EU thì chúng ta thấy là cái nguồn điện của họ khá là hài hòa. Điện khí trung bình từ 20 đến 30%. Điện than thì thấp hơn, đã giảm xuống dưới 1/5 rồi. Và ngoài ra là họ có nguồn điện hạt nhân để cân tải. Trong khi đấy thì Trung Đông thì lại là một cái ví dụ khác. Đối với lợi thế về dầu mỏ và khí của họ thì họ phụ thuộc nguồn điện vào nhiên liệu hóa thạch. Giờ chúng ta đi điểm qua xem những nước nào đang sử dụng điện khí nhiều nhất thế giới và tại sao. Thì ở đây chúng ta có thể thấy là hầu hết những cái nước có nền kinh tế phát triển ở mức độ nhất định thì là những nước mà có cái sản lượng, cái tỷ trọng sản lượng điện khí của họ cao nhất. Ở đây là UAE, Mỹ hay là Argentina, Ý. Ngoài ra thì cái trữ lượng phần trăm khí của họ cũng là cái yếu tố mà quyết định cái mức độ sử dụng điện khí. Ví dụ như chúng ta có thể thấy là đây cả Nga và Mỹ và Iran đều là những nước mà có cái trữ lượng khí của họ rất là lớn. Vì thế nên là họ tận dụng cái nguồn năng lượng thiên nhiên này vào việc khai thác để sản xuất điện. Tiếp đến là thủy điện. Như chúng ta vừa nói trước đấy, thì thủy điện cũng là một nguồn quan trọng trong cái nhóm công suất nguồn của Việt Nam. Thì hiện tại thì tiềm năng thủy điện của chúng ta thì phải nói là không còn nhiều nữa. Chúng ta đã tận dụng hết những gì, gần như hết tất cả những có thể rồi. Và theo cái báo cáo rà soát tiến độ của EVN thì họ cho thấy là hệ thống thủy điện của chúng ta còn có thể bổ sung được thêm 1.840 mê nữa. Và cái 1.840 mê này tập trung vào những cái dự án chính như là Hòa Bình với tổ máy mở rộng, Iali và Trị An, mỗi nơi mở rộng thêm 2 tổ máy nữa. Tuy nhiên thì nhìn đi cũng phải nhìn lại, thủy điện là một nguồn năng lượng quan trọng bởi vì họ là năng lượng tái tạo được và có thể gọi là linh hoạt hơn rất nhiều so với các nguồn năng lượng tái tạo khác như là điện gió hay điện mặt trời. Năng lượng tái tạo là một nguồn năng lượng quan trọng, tuy nhiên là cũng là một nguồn năng lượng mà gây ra nhiều vấn đề cho cái lưới điện của chúng ta hiện tại. Và đấy là lý do tại sao mà trong 3 cái tồn tại của hệ thống hiện tại chúng tôi tổng kết được thì có 2 vấn đề liên quan đến năng lượng tái tạo. Chúng ta sẽ lần lượt đi từng vấn đề một. Ví dụ như là tình hình đầu tư chậm. Tại sao bảo tình hình đầu tư chậm? Thực ra là nguyên nhân cũng phần lớn là do dịch Covid. Đây là tốc độ đầu tư triển khai các dự án lớn trong cái giai đoạn 2015 đến 2020 chúng ta thì bị chậm lại. Trong cái giai đoạn 2016 2020 thì tổng suất công suất nguồn của chúng ta đưa vào hoạt động đầu tư mới chỉ đạt 80%, tương đương với lại 28.377 MW. Và trong các cái nguồn mới đấy thì các cái nguồn điện than và điện khí chỉ đạt 63%, thủy điện đạt 61%. Và các cái nhà máy mà đầu tư ở miền Bắc đặc biệt thì lại bị chậm hơn so với lại các cái nhóm ở khu vực miền Nam và miền Trung. Vì thế nên là gây thiếu hụt nguồn điện tại khu vực miền Bắc trong một số thời điểm. Và đấy cũng là nguyên nhân mà tại sao nó gây ra cái mất cân đối vùng miền và khả năng phải cắt giảm công suất năng lượng tái tạo. Thì ở đây là một biểu đồ thể hiện cái công suất và cái phụ tải của Việt Nam trong cái giai đoạn cuối 2020 và đầu 2021 để chúng ta có thể hiểu nhiều hơn về cái cơ cấu công suất nguồn và những cái ảnh hưởng đến cái lưới điện.
gọi là phụ tải. Chúng ta có thể hiểu nôm na đâu đấy là tổng cái nhu cầu điện. Còn công suất thì là tổng khả năng cung ứng điện trong tại một thời điểm. Điện là một hàng hóa đặc thù và chỉ gọi là cái sản lượng điện thương phẩm, là cái sản lượng mà phản ánh nhu cầu thực, tức là tại đó là cung và cầu bằng nhau. Còn ở đây tức là nếu mà cái phần cung điện vượt quá phần cầu điện này thì cái phần cung điện này không được tính vào sản lượng điện thương phẩm của năng lượng của điện tái tạo. Đấy cũng chính là lý do tại sao mà nó gây ra một cái gọi là cái rủi ro về mức độ cân bằng, và cái rủi ro này là rủi ro cho năng lượng tái tạo nói riêng, rủi ro cho cả những cái đơn vị cung cấp điện khác nói chung. Tức là năng lượng tái tạo nhiều khả năng sẽ phải bị cắt giảm để đảm bảo cái sự ổn định cho lưới điện. Vậy chúng ta phải đặt ra câu hỏi là quy hoạch điện 8, trong quy hoạch điện 8 thì các cái nguồn điện hiện tại, cái vai trò và chỗ đứng của các cái nguồn điện hiện tại sẽ thế nào, và tiềm năng đối với những cái doanh nghiệp đang phát triển điện tái tạo, đang phát triển nhiệt điện hay đang phát triển điện khí sẽ ra sao. Ở đây chúng ta có con số về công suất nguồn 2020, 2030 và 2045. Theo quy hoạch điện 8, công suất nguồn của chúng ta sẽ tăng 3 lần, hơn 3 lần như tôi đã nói. Và nhìn qua biểu đồ thì chúng ta thấy cái cơ cấu công suất nguồn hiện tại thì điện than đến năm 2020 thì vẫn duy trì cái tỷ trọng 30%, nhưng đến 2045 thì con số sẽ giảm xuống chỉ còn 22, 23%. Tương tự thế thì thủy điện, phần màu xám, tỷ trọng cũng sẽ giảm dần. Trong khi đấy thì điện khí và năng lượng tái tạo thì dư địa vẫn còn rất nhiều. Đây chúng ta thấy là điện khí, cụ thể hơn là điện LNG, tức là khí thiên nhiên hóa lỏng, công suất từ 0% năm 2020 sẽ lên đến 17% trong năm 2045 và trước mắt là 12% ở năm 2030. Trong khi đấy thì điện tái tạo của chúng ta nó đã là 24%, 24,4%. Đến năm 2030 thì công suất điện của chúng ta sẽ là hơn 93.000 MW, và đến năm 2045 thì con số này tăng hơn gấp đôi lên 189,9 nghìn MW. Tương ứng vậy là cái tốc độ tăng trưởng của điện thương phẩm cũng tăng lên tương đương. Nói như thế tức là điện LNG và điện tái tạo là hai ngành mà trong tương lai vẫn còn khá nhiều dư địa phát triển cả về chiều rộng cũng như là cả về chiều sâu. Thì quy hoạch điện 8 thì có những cái định hướng rất khá là rõ ràng, và mục tiêu chính là ổn định lại cái tình hình của hệ thống điện của chúng ta hiện tại. Chúng ta nhìn là theo quy hoạch thì công suất nguồn theo vùng sẽ được phân bổ lại. Tại miền Nam hiện tại thì miền Nam là nơi mà phân bổ chính của khá nhiều dự án bao gồm cả điện gió và điện mặt trời, nên là cái việc truyền tải điện ngược từ miền Nam sang Bắc nó sẽ gây hao hụt và gây tổn thất về mặt kinh tế. Vì thế nên là các cái dự án mới về nguồn phát điện sẽ được ưu tiên cho miền Bắc hơn. Thì nguồn điện khí và nguồn năng lượng tái tạo sẽ là hai nguồn mà được ưu tiên. Thứ nhất là về mặt môi trường thì hai nguồn này cũng sạch hơn. Thứ hai là về mặt kinh tế thì chúng ta cũng có thể thấy được là như vừa rồi là cái nghị định COP26, khi mà tất cả các quốc gia lớn họp về cái việc là cân bằng carbon và giảm thải carbon, thì Việt Nam cũng là một nước mà có đưa ra những cái cam kết của mình ở trong đó. Bên cạnh đấy nữa thì càng ngày càng thế giới thì càng hướng đến cái nhu cầu sống xanh, và những cái sản phẩm có nguồn gốc xanh thì sẽ được ưu tiên hơn. Vì thế nên là những cái sản phẩm được sản xuất ra được từ nguồn điện khí và năng lượng tái tạo cũng tạo được cái lợi thế về nhất định về mặt môi trường, về mặt thị hiếu người tiêu dùng. Và tương tự như thế, đấy cũng là lý do tại sao mà tỷ trọng điện than phải giảm. Vậy khi mà điện khí, cụ thể là LNG và năng lượng tái tạo là những cái nhóm mà được gọi là có nhiều dư địa phát triển hơn trong cái quy hoạch điện 8 của chúng ta, thì những công ty nào sẽ là công ty có tiềm năng? Thì các bạn có thể thấy đây là những công ty mà liên quan chiều dọc đến LNG, triển khai các dự án về hạ tầng, triển khai các cái tư vấn thiết kế về kỹ thuật, cung cấp cái giải pháp để thi công, thì sẽ là những cái doanh nghiệp hưởng lợi. Thứ hai nữa là những cái doanh nghiệp mà liên quan đến việc cung cấp khí,
Bên cạnh đấy thì không hẳn là những cái công ty khác cũng không có tiềm năng, mà những công ty có nền tảng tốt về mặt thủy điện hoặc là nhiệt điện than thì cũng vẫn là những cái công ty mà có tiềm năng. Tại sao lại nói như thế? Tại vì đây là hầu hết những công ty thủy điện hay nhiệt điện than thì đều đã có thời gian thành lập tương đối lâu. Bên cạnh đấy thì họ đã đi qua cái giai đoạn tích lũy tài chính, trả bớt nợ, hay là thậm chí là tiến đến cái bước là tối ưu hóa được kỹ thuật và triển khai đầu tư được những dự án mới. Vừa rồi là mình đã chia sẻ sơ qua vài nét về ngành điện hiện tại để cho chúng ta có thể thấy được những cái gì mà cái vấn đề xáo trộn trong lưới điện khi mà chúng ta đột ngột có một lượng công suất nguồn từ năng lượng tái tạo lớn xảy ra, và cũng như là tiềm năng của chính nhóm điện khí, cụ thể hơn là nhóm LNG. Trong thời gian sắp tới chúng tôi sẽ cố gắng cung cấp nhiều bài phân tích hơn về những cái doanh nghiệp trong ngành này, và hy vọng quý vị và các bạn khi mà có những cái câu hỏi hay có những cái thông tin hữu ích về ngành điện thì có thể chia sẻ ở trong comment ngay dưới clip. Xin chào quý vị và các bạn.